Trong nhóm đột nhiên có người gửi một bao lì xì trị giá 100 triệu, nhưng cả lớp không ai dám nhận. Bởi vì người gửi là một kẻ bí ẩn tên Tiểu Ác Quỷ. Trong lớp chưa ai từng thấy cái ID này. Các bạn học, chúng ta chơi trò nhận bao lì xì nhé, được không? Tớ sẽ gửi bao lì xì. Mọi người nhận, nhưng ai nhận được nhiều nhất? Phải chơi một trò chơi với tớ. Nếu không hoàn thành thì phải chịu một hình phạt nhỏ. Số tiền lớn nhất trong bao lì xì là 100 triệu. Sao nào? Nghe Tiểu Ác Quỷ nói chỉ là một hình phạt nhỏ. Và số tiền cao nhất lên đến 100 triệu. Mọi người đều hào hứng muốn thử. Tớ nhận được 60 tệ. Cũng tạm, Chu Chí Văn nhận hơn 200. Là người may mắn nhất. Một lúc sau, Tiểu Ác Quỷ gửi một tin nhắn. Người may mắn nhất là bạn học Chu Chí Văn. Trò chơi đầu tiên, Chu Chí Văn hãy cởi một chiếc tất của Trương Nhã. Thời gian giới hạn, 1 giờ. Đây đâu phải hình phạt. Rõ ràng là phần thưởng mà. Chu Chí Văn đúng là cóc gặp thịt thiên nga rồi. Còn vài phút nữa là tan học. Mọi người trong nhóm bắt đầu trêu chọc Trương Nhã. Trương Nhã thì rất thoải mái. Cũng chẳng để tâm gì, thậm chí còn cảm thấy vui vì được nhiều người chú ý. Đến thì đến, tớ không sợ. Chu Chí Văn, cậu lại đây. Chu Chí Văn của quyết hơn tớ tưởng. Có lẽ do áp lực từ những người xung quanh cổ vũ, cậu ấy dần đưa tay về phía Trương Nhã. Tớ rõ ràng nhìn thấy, khi tay Chu Chí Văn chạm vào mắt cá chân Trương Nhã, cả người cô ấy run lên, mặt cũng đỏ hơn trước. Sau khi cởi tất của Trương Nhã, Chu Chí Văn như bị kiệt sức ngồi bệt xuống đất. Cuối cùng, Trương Nhã giật lại chiếc tất từ tay cậu ấy. Lúc đó cậu mới tỉnh táo lại. Không tồi, Chu Chí Văn đã hoàn thành nhiệm vụ. Tiểu Ác Quỷ vừa nói xong, lại ngay lập tức gửi một bao lì xì trị giá 2.000 tệ. Cảm xúc của mọi người được Tiểu Ác Quỷ đẩy lên đỉnh điểm. Vừa có bao lì xì nhận, vừa được chơi trò chơi, sao lại không làm? Ôi trời, tớ chỉ nhận được 5 tệ, thật phục rồi. Trò chơi vòng mới chắc chắn sẽ kích thích hơn, ha ha. Đúng, mong chờ người may mắn nhất. Vòng chơi thứ hai, người may mắn nhất và Bành Mục Lệ phải hôn nhau, thời gian giới hạn, 1 giờ. Lý Quyên là ủy viên thể dục của lớp chúng tôi, kiểu con gái mạnh mẽ, mọi người đều không dám động vào cô ấy. Lúc này, cô ấy gửi biểu tượng mặt giận dữ trước. Sau đó nói, tớ không chơi trò này, quá kém cỏi. Cậu bảo Hà Bằng thử xem, người may mắn nhất không hoàn thành nhiệm vụ, phải chịu hình phạt. Lý Quyên, cậu cũng nhận bao lì xì mà, cứ chịu khó chút đi. Thôi đi, thật vô vị. Mới chơi đã gặp lại người này, thật bực mình. Hà Bằng là vô tội, cậu không chơi thì cậu ấy bị phạt. Ha ha, mọi người đừng ép, Lý Quyên chắc tức điên rồi. Trực tiếp gửi 5 con dao phay vào nhóm. Tớ nói không chơi là